À, xin chào mọi người. Hôm nay mình tiếp tục làm bài review về cái chai Chanel Gen Terre Out Toilet nha. Thì mình cũng review nhanh cho các bạn. Mình hiện tại mình có một cái chai tester về cái chai Chanel Gen Terre này rồi, nên mình lấy cái chai tester ra mình làm thật giả cho các bạn. Cái chai này là chai tester, có nhiều bạn chưa hiểu chai tester là gì, mà chai tester này là chai chính hãng nha, chỉ là cái chính hãng người ta đem ra dùng để làm tester thôi. Thường hộp những chai tester là thường có hộp màu trắng vậy thôi, nó chỉ đơn giản là hộp màu trắng rồi dán cái tem này thôi. Hàng của chính hãng người ta đem ra dùng để tester. Hãng thường là sẽ, nếu như cái nhà phân phối mua số lượng lớn á, thì hãng họ sẽ tặng cho vài chục chai tester này dùng để cho test cho khách hàng thôi. Ví dụ như mua 1000 chai thì hãng sẽ có 20 chai dành cho cửa hàng để dùng cho test, và cửa hàng họ test không hết thì họ đem ra bán thôi. Thì các bạn lên website cũng thấy nhiều cái, ở website của website lớn á, bạn sẽ thấy là họ sẽ đăng giá những cái chai tester này luôn. Rồi mình nói sơ qua về cái chai tester này thôi. Thì đây là cái chai giả mà mình mới mua trên mạng với giá 350. Đây còn siêu luôn. Nước hoa mà với cái giá Chanel mà có dưới 350 thì cho dù là live stream bán hàng câu like hay là câu view gì đó mà bán với cái giá 350 này, mình xua các bạn là chắc chắn là giả nha. Mình biết chắc chắn là giả rồi nên mình mới mua thôi, chứ không có Chanel mà nào mà bán câu like cái tương tác mà 300, dưới 300, dưới 2 triệu cũng không có luôn các bạn. Mình khẳng định luôn nha, chai này mà dưới 2 triệu, nếu mà chai Chanel Gen Terre này nè 100ml nè, chỗ nào bán dưới 2 triệu cũng không đúng hàng luôn nha. Rồi mình lên bàn bài review nha. Đây mình sẽ bóc siêu ra. Ok, chai Chanel Gen này không hề rẻ nha các bạn, chứ bán giá 200-300 ngàn, 400-500 ngàn đi chăng nữa, hay dưới 1 triệu, dưới 2 triệu đi cũng là giả hết nha. Đây để mình cho các bạn xem cái chai tester của hãng là như thế nào. Nó còn xịn gấp mấy chục lần của chai này. Đây đây để mình lấy ra cái siêu luôn cho. Rồi mình lấy ra cái miếng đệm với chai tester này mình soi luôn. Do cái hộp này là hộp tester nên mình không thể nào mà so sánh bên ngoài được cho các bạn thấy được, thì mình sẽ so sánh bên trong. Đây đây, cái miếng đệm của cái chai chính hãng lúc nào cũng cứng cáp và nó chắc chắn nha các bạn. Đây lúc nào phải cứng cáp chắc chắn, thiết kế rất là gọn gàng đẹp nha. Đây còn cái miếng lót của cái chai giả đây, các bạn thấy nó nhìn rất là sơ sài, nhìn nó giấy, chất lượng giấy nó kém lắm. Còn chất lượng giấy bên đây nè, chất lượng giấy này là cực tốt, còn chất lượng giấy bên đây thì nó nhìn có vẻ nó kém sang lắm, nhìn nó dở lắm. Ok, đây là điểm đầu tiên. Rồi đây mình nhìn trực tiếp cái chai đi. Đây hai chai nước hoa, các bạn nhìn sơ qua đây, sau rồi mình sẽ soi vào từng chi tiết của cái chai này nha. Các bạn nhìn bề ngoài thử coi, nhìn bề ngoài đây, đây nhìn bề ngoài về cái dòng chữ về chai đây, bạn cảm thấy nó giống nhau phải không? Cực kỳ giống luôn đó, nên khi các bạn mua hàng giả rồi khó phân biệt lắm, nên mình chỉ cho các bạn những cái điểm mà để phân biệt ra, nhìn là biết liền. Rồi đây mình bắt đầu soi nha. Mình soi tới cái chữ thương hiệu trước. Đây chữ thương hiệu, đây chữ thương hiệu, cái chữ này nè, các bạn nhìn kỹ cái chữ nha, Chanel Gen. Đây Chanel Gen đó, chữ nó cái màu sắc nó chắc chắn, đậm nét lắm, rõ nét nào ra nét đó. Còn cái chai Chanel Gen chữ bên đây
Đó, các bạn cứ nhìn thẳng vào cái chữ đây. Đó, chữ nó sẽ bị lem luốc đây, các bạn thấy không nè, chữ A này thấy không, chữ N này thấy không, chữ E nè. Đó, chữ nó không có được rõ ràng nè, nó không là nó bị lem nó thấy không. Đó, nhìn sơ qua, nếu bạn nhìn sơ qua thì nó giống cực kỳ, hai chai cực kỳ giống luôn, không có khác nhau điểm nào hết. Nhưng các bạn phải soi nó soi, các bạn soi kỹ này sẽ thấy ra cái điểm ấy, giả liền này. Đây cho các bạn xem lại chai thật nè, không có một nét lỗi nào nha. Đây, bạn cứ soi kỹ đi. Đó, chỉ mới tới cái chữ thôi là không có điểm lỗi nào rồi. Đó, đây. Đó, chữ rất là rõ nha. Rồi đây, mình xuống cái chữ TR bên dưới. Đó, mọi chữ đều nó ngay ngắn rõ ràng, thẳng nét, nét nào ra nét đó nha. Đây, cái chữ bên đây, khi các bạn soi nhìn kỹ á, cái chữ nó nè, thấy chưa, cái chữ nó nè, đây không có được đẹp mà, thấy không? Nói chung nhìn cái nét nó không có thẳng và không có rõ nha. Đây. Đây, đó, cái chữ người ta rõ ràng thấy không? Các bạn để ý kỹ các bạn sẽ thấy liền. Đó. Nếu các bạn chưa có nhìn chai thật thì các bạn cũng không biết là cái chữ nó đẹp như thế nào đâu. Đó, đây để mình chỉ cho các bạn rõ. Bây giờ qua cái chữ này nó đó. Rồi ok, mình sẽ qua anh cái điểm này nha. Đó, trước tiên là cái chữ, thường là mình sẽ đi từng bước trước, nhìn bên ngoài trước. Đây, ngoài đây, đây coi cái bên đây nó có sụp xịt hay không, chắc chắn. Rồi bên đây cái chai này, cái miếng nắp này, inox này cũng để chắc chắn đó. Hôm trước mình review một cái chai Chanel Chain Outer Perfume á, thì cái chai kia thì cái miếng này nó gắn, nó bị lỏng, còn cái chai này có vẻ nó chắc chắn á. Rồi mình đi tiếp những cái bên ngoài trước nha. Đây, cái chữ bên dưới, nói chung là cái chai giả không thể nào mà nó làm đẹp và chất lượng như chai thật được. Đây, cái chữ bên dưới này nói chung là nó không đẹp bằng cái chữ chai thật rồi, mình nhìn sơ là biết rồi, nên mấy cái chữ này mình bỏ qua nha các bạn. Nếu mà mua về thì nhớ soi những cái chữ này trước. Rồi giờ tới điểm thứ hai nè, bắt đầu mình tách cái nắp nha, mở cái nắp ra. Rồi này, cái nắp chai này bằng nhựa, chai thật nha, nắp chai thật bằng nhựa, có chai chính hãng bằng nhựa nên cũng nhẹ lắm. Đây, chai giả nè, mình cảm thấy có điều bất thường đó. Mình mới định mở cái nắp ra thôi mà nó vẻ cứng quá nè, mình mở không được luôn á, mình phải dùng lực rồi. Mình nói nhiều lần qua cho các bạn biết rồi, những chai giả thường là nắp nó sẽ bị lỏng, hay là nắp sẽ bị chặt, ít khi nào mà cái chai nào nó thiết kế nó vừa vặn được lắm. Đây, ra rồi đây, không biết nó bị gì nữa. Rồi đây nè, cái chai nó không có một cái khớp nào hết, chỉ đậy vào nó chặt, đậy vào nó đậy mạnh thì nó chặt thôi, còn đậy nhẹ thì nó lỏng thôi. Đó, nó chặt lắm. Còn cái chai thật á thì lúc nào nó sẽ có một cái khớp nha các bạn. Đó, các bạn nghe tiếng không, lúc nào nó cũng phải có một cái khớp, cái ngấn, nó chỉ vào vừa tới đó là thôi chứ không có nó vào hơn được nữa. Đó, đây, mở nhẹ nhàng đậy. Đó, có một cái ngấn đó, nghe một cái cạch là một cái ngấn đây, rất là chắc chắn, không rớt, và kéo ra cũng rất là nhẹ nha, chắc mà nó không phải là nó mở ra nhẹ, nhưng mà không phải là nó chặt quá. Đây, còn chai này đây, nó không có một cái ngấn nào hết, các bạn đè mạnh vô á, thì nó dính rất là chặt, còn các bạn đè nhẹ thì nó sẽ là rất là lỏng thôi. Đó là điểm mà cái nắp mình hay review cho các bạn thấy. Đây, rồi cái nắp này do hai nắp nó bằng nhựa hết nên mình không có so sánh được.
Đây mình soi này, đó cái logo của logo này chắc chắn là chai thật này, nó chai thật nè, chai giả nè, logo chai thật cũng đẹp hơn nha. Nói chung là chất lượng nhựa cũng phải đẹp hơn nha, còn chất lượng nhựa của chai này nó không bằng đâu, chất lượng nhựa của chai giả này nó sẽ không bằng chai thật được, các bạn cầm sẽ thấy được. Rồi cái đó bỏ qua. Rồi tiếp đến cái ống này cũng khó phân biệt lắm, này mình bỏ qua nha. Rồi điểm quan trọng nhất của chai Chanel đây cái chai Chanel luôn có cái mã code ở phía gần cái đít chai này. Cái này là điểm quan trọng, mình nhấn mạnh nha, mình nhấn mạnh là điểm quan trọng nhất của chai Chanel. Bất cứ chai Chanel nào, dù là tester, full size hay là mini, đều phải có cái code này nha các bạn. Cái code này nó phải trùng khớp với cái hộp bên ngoài nha. Dù là tester thôi, nhưng mà nó phải có mã code 3601 đó. Đây, hộp bên ngoài. Và cái code bên trong nó phải đúng như vậy nha các bạn. Đây cái code này nè. Cái code này là được khắc trên chai nha. Các bạn lưu ý giúp mình. Đây. Các bạn nhìn kỹ nha. Đây là code này được khắc trên chai. Đây 3601. Nhớ các bạn nhớ là nó được khắc trên chai chứ không phải là in trên chai. Nó là khắc chìm trên chai nha, chứ không phải in trên chai. Hoặc là nó có những cái chai đó nó in nổi lên trên nha. In nổi lên trên cũng không đúng luôn nha. In nổi lên trên hoặc là in kiểu in dán lên cũng không phải nha, phải là khắc mới đúng nha. Đây các bạn phải nhìn đây, các bạn nhìn rõ hơn đi, đó nó phải khắc trên chai. Rồi chai giả này mình thấy nó cũng có đây, nó cũng có mã code đây, nhưng mà các bạn để ý đi, đó cái code này nè, cái code này là nó in lên đây, cái code này nó in một lớp lên nè, in một lớp lên, nó dán một lớp lên vậy. Đây nó in một lớp lên giống như cái chữ này nè, nó chữ này nè giống như nó in lên trên thôi đó, các bạn thấy không, nhìn kỹ đi. Đây cái code này là thật sự là chỉ in lên thôi, nó các bạn đừng có nhìn cái code này mà thấy có code là đúng nha, code này là in lên không đúng, cái code nó phải là khắc trên chai và là khắc chìm nha, đó các bạn phải để ý. Rồi đó điểm đặc biệt của những chai Chanel từ tester full size đến mini nha. Rồi mình soi tới cái ống bên trong cái chai giả này á, mình thấy cái ống nó thiết kế cũng được á, thiết kế cũng vừa đó, và thiết kế cũng thanh mảnh trong, ok chấp nhận. Rồi cái ống này thì mình không nói tới, cái chai này thì nó làm giả cũng xuất sắc á. Cái chai này cũng nào các bạn nhìn thử, nhìn xa đây, các bạn nhìn cầm hai chai này, nếu mà không có soi sát kỹ này á thì các bạn sẽ không thấy được đâu. Đó, cứ để hai chai này lộn qua lộn lại thì đâu có ai biết là cái chai nào thật chai nào giả, mình chắc chắn luôn á. Nên các bạn phải soi đến từng chi tiết bên trong nha. Nè mình nói lại nha, các bạn phải soi tới từng cái chữ đó nè, những cái viền này nè có chắc chắn đối với chai Chanel Gen này nha. Nè cái viền này có chắc chắn hay không, và cái nắp này nè nó có mở ra mở vào nó dễ dàng hay không, và nó có ngấn hay không, đó nó không bị chặt và không bị lỏng quá nha. Và cái điều nữa là cái code này phải in chìm nha các bạn, đó khắc chìm chứ phải in chìm, xin lỗi, nó phải được khắc chìm gần dưới cái chai nha, chứ không phải là kiểu như in nổi lên vậy nha, này là không đúng nha. Rồi mình vừa làm bài review về cái chai Chanel Gen Terre Toilette nha. Các bạn thấy hay thì hãy like và chia sẻ cho bạn bè và người thân để cùng tham khảo nha. Nhớ subscribe kênh của mình để theo dõi những cái clip sau nha. Rồi chào mọi người.